Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 2 giờ sáng, tôi ở nhà một mình. Một thông báo yêu cầu kết bạn bật lên. Ghi chú nói ở ngoài nhà có người. Đừng mở cửa. Nhìn ảnh đại diện thuần đen của đối phương, tôi không thể không lẩm bẩm. Hơn nửa đêm làm trò đùa này. Đồ thần kinh. Vừa chuẩn bị từ chối, tiếng gõ cửa bỗng vang lên. Tôi toát mồ hôi lạnh, bởi vì tôi luôn cảm thấy tiếng gõ cửa như phát ra từ bên trong. Sau khi nghe thấy tiếng động, tôi nhìn vào phòng khách. Bởi vì bình thường tôi không thích đóng cửa phòng ngủ. Chỉ cần nhìn qua là có thể nhìn thấy cửa phòng khách đóng chặt. Nhưng trong lòng tôi vẫn rất hoảng sợ. Những tin tức về những phụ nữ sống một mình bị rớt bao phủ tâm trí tôi. Vì vậy, tôi đứng dậy và khóa cửa lại. Khi tôi đang chuẩn bị về phòng ngủ, giây tiếp theo, tiếng gõ cửa lại vang lên. Và nó ngày càng to hơn. Tôi đột nhiên nhớ đến yêu cầu xin kết bạn vừa rồi. Thế là lấy điện thoại di động ra bấm chấp nhận và gửi một câu qua cho đối phương. Trong trường hợp không rõ đối phương là ai, tôi không dám phơi bày quá nhiều trước. Lúc này hộp thoại hiển thị bên kia đăng nhập. Tiếng cửa bên ngoài cũng ngừng lại. Tôi đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Làm sao có thể có chuyện trùng hợp như vậy? Tôi đến gần mắt mèo để xem ai đang ở ngoài đó. Lúc này điện thoại đột nhiên sáng lên. Tuyệt đối đừng nhìn vào mắt mèo. Tôi rất ngạc nhiên. Làm sao anh ta biết tôi đang muốn nhìn vào mắt mèo? Tôi tổng kết lại và nhìn xung quanh. Trong phòng khách tối đen, chỉ có phòng ngủ là có ánh sáng. Chưa đợi tôi phân tích xong, một túp nơ vít đâm xuyên qua mắt mèo. Nó dừng lại ở ngay trước mắt tôi bịt miệng lại thật chặt mới không kêu lên thành tiếng. Nếu không nhìn thấy tin nhắn đó kịp thời, túp nơ vít đó không chỉ xuyên qua mắt mèo. Bên ngoài yên tĩnh. Càng như vậy, tôi càng cảm thấy nguy hiểm. Để không cho người bên ngoài phát hiện trong nhà có người, tôi quyết định nhắn tin báo cảnh sát. Nhưng lúc này, điện thoại lại hết tia. Thật sự là xui xẻo đến tận cùng mà. May mà trong nhà có wifi. Tôi nhanh chóng nạp tiền điện thoại. Khi chỉnh sửa tin nhắn, người bí ẩn đó lại gửi tin nhắn đến. Đừng gọi cảnh sát, chờ đến bình minh. Tôi dừng động tác trên tay lại. Ngạc nhiên. Làm sao người này biết tôi sẽ làm gì? Tôi quay lại trả lời anh ta. Anh là ai? Nhanh thôi, dù sao thì cô cũng sẽ biết. Sau đó tôi lại gửi tin nhắn nhưng anh ta đều không trả lời nữa. Nhưng tôi biết anh ta đang theo dõi mọi hành động của tôi ở trong bóng tối. Tôi nhớ phương pháp phát hiện camera ẩn được lưu hành trên mạng. Một trong số đó là trong trường hợp xung quanh toàn là màu đen, dùng camera điện thoại ở chế độ chụp ảnh, đèn đỏ nhấp nháy có thể là có camera. Nhưng tôi không dám dùng, tôi không biết đó là camera hay đôi mắt con người. Tôi chỉ có thể cầm điện thoại di động thu mình trong góc. Khi ý thức dần trở nên mơ hồ, bên ngoài cửa bỗng vang lên tiếng kéo lê. Tôi thức dậy ngay lập tức, đặt tai sau cánh cửa. Tiếng bước chân dần xa dần. Chẳng lẽ là người bên ngoài sắp rời đi rồi? Điện thoại vẫn ở trong giao diện trò chuyện. Tôi cố gắng chống lại cơn buồn ngủ để giữ cho mình cảnh giác. Thời gian trôi qua từng giây. Một tiếng hét phá vỡ sự yên tĩnh. Sau đó là tiếng bước chân dồn dập và cuộc sống náo nhiệt. Những âm thanh từng cảm thấy ồn ào bây giờ lại trở nên rất dễ chịu. Tôi mở cửa ra, thấy bên ngoài đầy người. Một người đàn ông ngã xuống đất, trên người đầy vết thương. Tay phải của người đó chỉ về phía cửa nhà tôi. Tôi có thể hình dung là anh ta đang muốn bỏ đến cửa nhà tôi, nhưng bị kẻ rớt người bắt được. Người xem càng ngày càng nhiều. Đầu tôi bối rối, không nghe được lời của họ. Cho đến khi tỉnh lại, tôi mới phát hiện mình đã đến đồn cảnh sát. Trong phòng thẩm vấn, cảnh sát Vương phụ trách vụ án này đã hỏi tôi. Hàn Khanh, 23 tuổi, là họa sĩ vẽ tranh minh họa chuyên nghiệp phải không? Người trước tên là Trần Khánh, cô có biết anh ta không? Tôi dừng lại một chút, không biết trả lời thế nào. Cảnh sát Vương đưa cho tôi một cốc nước, bảo tôi đừng căng thẳng. Trước khi tìm ra sự thật, mọi người đều là nghi phạm. Hy vọng cô có thể hợp tác. Tôi cầm cốc nước cúi đầu nói. Tôi không biết anh ta, nhưng tôi biết anh ta sống cạnh nhà tôi. Trước đây từng gặp trong thang máy, nhưng chưa từng nói chuyện với nhau. Tối qua cô có nghe thấy gì không? Gần đây tôi ngủ không ngon, thường thức trắng đêm. Tối qua có người gõ cửa. Tôi sợ nên không mở. Ngày hôm sau tôi phát hiện mắt mèo đều bị người đâm hỏng. Sau đó là người đàn ông bên cạnh ngã trước cửa nhà tôi. Cảnh sát Vương nhíu hai hàng lông mày lại, cảm thấy nghi ngờ. Cơ thể tôi run rẩy, căng thẳng không cầm được cốc nước. Có người lạ gõ cửa. Vậy lúc đó cô không làm gì sao? Tôi vội vàng lấy điện thoại di động ra khỏi túi cho anh ta xem. Lúc đó tôi sợ người ngoài nghe thấy tiếng động. Vì vậy, muốn nhắn tin báo cảnh sát nhưng lại không gửi đi. Sau đó bên ngoài không còn động tĩnh gì nữa. Vì vậy, tôi không nghĩ đến việc gọi bảo án. Cảnh sát Vương sau khi xem xong tin nhắn lông mày dần dần giãn ra. Nhưng tôi luôn cảm thấy anh ta vẫn còn nghi ngờ tôi. Anh ta dặn dò nếu sau này có nhớ lại gì thì hãy quay lại đây. Sau khi ra khỏi đồn cảnh sát, tôi không về thẳng nhà. Tôi đến một quán cà phê, lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn với người lạ hôm qua. Người lạ đó đã liên lạc với tôi trước khi đến đồn cảnh sát. Muốn tôi giữ bí mật thông tin của anh ta. Nếu không lần sau lại có nguy hiểm, anh ta sẽ không nhắc nhở tôi nữa. Tôi không nói gì về anh.
Bên kia nhanh chóng trả lời, rất tốt. Sau đó không nói gì nữa. Tôi tiếp tục hỏi, những gì anh nói trước đó có nghĩa là gì? Làm sao anh biết kẻ giết người sẽ tấn công tôi? Thời gian trôi qua từng giây. Bên kia vẫn không trả lời. Ngay khi tôi nghĩ anh ấy ta sẽ không phản hồi thì một tin nhắn khác bật lên, đừng trở về nhà. Bây giờ đến khách sạn Đông Minh, phòng số 806. Xem xong tin nhắn tôi bỗng có cảm giác không nói được. Có chuyện này xảy ra, tôi chắc chắn sẽ không trở về nhà. Chỉ là anh ta còn biết tôi sẽ đi khách sạn nào. Thật sự hơi kỳ lạ, tôi đã không trả lời anh ta ngay lập tức. Nếu anh ta bảo mình đừng về nhà, vậy thì có lẽ hung thủ đang đợi mình ở nhà. Những nơi khác đều an toàn. Nhưng anh ta bảo mình đến khách sạn. Chắc chắn là hung thủ sẽ không đến đó. Hay là có chuyện khác? Thưa chị, xin hỏi còn cần món tráng miệng không? Âm thanh làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Người phục vụ mỉm cười lịch sự với tôi. Lúc này tôi mới nhận ra toàn bộ cửa hàng chỉ có một mình tôi. Những gì anh ta nói chỉ là lịch sự đối khách thôi. Tôi xấu hổ từ chối, sau đó ra khỏi cửa. 11 giờ tối, tôi đã đặt phòng xong. Sau khi nhận phòng thì gửi tin nhắn cho anh ta. Ở đây có thực sự an toàn không? Vừa gửi tin nhắn, bên ngoài có tiếng gõ cửa vang lê. Điện thoại không cầm chắc, rơi xuống giường. Không phải chứ, lại có tiếng gõ cửa nữa. Giọng nói của người đàn ông chuyển đến. Đơn hàng mà chị đặt đã đến rồi. Đơn hàng gì? Tôi không có đặt gì cả mà. Điện thoại đột nhiên sáng lên. Trong nháy mắt, lông tơ trên người tôi dựng đứng. Cảm giác hoảng sợ không thể tả nổi lại ập đến. Lần trước anh ta bảo tôi đừng mở cửa, bởi vì ngoài cửa có kẻ giết người. Nhưng lần này, anh ta lại bảo tôi đi mở cửa. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Thậm chí còn có tiếng tay kéo tay khóa cửa. Ảnh đại diện màu đen gửi tin nhắn đến một lần nữa. Đầu óc tôi rối bời. Trong mắt toàn là hai chữ mở cửa. Bên tai chỉ có tiếng gõ cửa. Tôi vẫn không thể đưa ra quyết định. Thế là tôi gọi cho quầy lễ tân. Vài phút sau, bên ngoài có tiếng đàn ông chuyển đến. Tôi là nhân viên của khách sạn, đến giúp cô giải quyết vấn đề điều hòa không khí. Nghe thấy giọng nói của đối phương, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Được. Vậy anh có thấy ở ngoài cửa có đồ ăn không? Đồ ăn ngoài? Đồ ăn ngoài gì? Tôi không thấy. Quả nhiên nhân viên giao hàng đó là giả. Tôi không nói gì nữa, mở cửa ra. Rất nhanh nhân viên kiểm tra điều hòa không khí không có vấn đề gì. Tôi lộ ra vẻ mặt đột nhiên giác ngộ. Đi theo anh ta ra ngoài. Đến sảnh khách sạn tôi mới thả lỏng. Chuyện xảy ra mấy ngày nay làm thần kinh tôi căng thẳng muốn phát phiên. Nguy hiểm ở khắp mọi nơi. Nhưng làm sao cũng không hiểu được. Lúc này điện thoại rung một chút. Một tin nhắn mới xuất hiện. Là từ người lạ đó. Sau khi mở ra, cả người tôi đều sửng sốt. Đó chính là căn phòng tôi vừa ở. Lúc xuống tôi đi dép lê vì vội. Giày tùy ý đặt trên xà. Tôi lập tức ngẩng đầu nhìn xung quanh. Trong sảnh chỉ có tôi và quầy lễ tân. Mọi thứ thật yên bình. Hai tay tôi run rẩy, hỏi, anh là ai? Nhìn trộm tôi làm gì? Anh căn bản không đến để giúp tôi, có đúng không? Anh và tên giết người kia là cùng một bọn đúng không? Tôi nhìn chằm chằm vào hộp thoại, sợ bỏ lỡ tin nhắn. Thời gian trôi qua từng giây một. Khi thời gian đến 12 giờ, anh ta gửi đến bức ảnh thứ 3. Trong ảnh là một người đàn ông ngã xuống đất. Bên cạnh là đôi giày tôi đã thay trước đó. 2 giờ sáng, tôi ở nhà một mình. Một thông báo yêu cầu kết bạn bật lên. Ghi chủ nói ở ngoài nhà có người. Đừng mở cửa. Nhìn ảnh đại diện thuần đen của đối phương, tôi không thể không lẩm bẩm. Hơn nửa đêm làm trò đùa này. Đồ thần kinh. Vừa chuẩn bị từ chối, tiếng gõ cửa bỗng vang lên. Tôi toát mồ hôi lạnh, bởi vì tôi luôn cảm thấy tiếng gõ cửa như phát ra từ bên trong. Mở mắt ra lần nữa, tôi lại đến phòng thẩm vấn. Cảnh sát vừa ngồi đối diện tôi. Theo lời giải thích của anh ta, tôi mới biết, thì ra sau khi xem bức ảnh đó, tôi đã gọi cảnh sát, sau đó vì quá sợ hãi nên đã ngất đi. Chuyện càng ngày càng lớn, tôi không thể ngồi yên được nữa. Ý nghĩ duy nhất chính là hy vọng tất cả chuyện này sớm kết thúc. Viên cảnh sát thở dài, đưa cho tôi một bức ảnh. Người trong ảnh trông rất bình thường, tuổi trông có vẻ trên 30 tuổi. Nhìn vào quần áo của đối phương, tôi chợt nhớ ra, tôi chỉ vào bức ảnh, tay không nhịn được run rẩy. Hình như anh ta là người ở khách sạn. Tôi không biết anh ta. Để tìm hiểu tình hình cụ thể, cảnh sát đưa tôi trở lại khách sạn. Vừa vào cửa, một mùi hôi thối ập đến. Một người đàn ông ngã xuống đất. Miệng của anh ta bị băng dính dán lại, đôi mắt trợn trừng, mở lớ. Nhìn thấy cảnh này, bụng của tôi có thắt dữ dội, không nhịn được muốn nôn. Cảnh sát vương đợi tôi bình tĩnh lại một chút rồi tiếp tục đặt câu hỏi. Người này tên là Trương Phát, cũng sống ở bên cạnh phòng cô, cũng có quan hệ với nạn nhân trước đó. Tôi có chút ngây ngốc. Trong ấn tượng của tôi, bên cạnh rõ ràng chỉ có một người. Cảnh sát giải thích rằng người này trước kia có tiền án, là một tên trộm chuyên nghiệp, cho nên hắn bình thường đều là ngày ngủ, đêm ra ngoài. Không quen biết cũng bình thường. Chúng ta hãy chuyển sang chủ đề tiếp theo. Tôi ngắt lời anh ta để bày tỏ sự nghi ngờ của mình. Vậy tại sao anh ta lại ở trong phòng tôi? Bất ngờ là
Anh ta lại không trả lời trực tiếp, nhìn chằm chằm vào tôi. Sau khi tôi cảm thấy không thoải mái, tôi lại trở về phòng thẩm vấn. Anh ta mới nói, bởi vì Trương Phát là người gửi tin nhắn cho cô, chúng tôi đã tìm thấy cuộc trò chuyện với cô từ điện thoại của nạn nhân. Trong đó còn có ghi âm và còn... Giọng nói của cảnh sát Vương đột ngột dừng lại. Cảm xúc của tôi đi từ trung bình đến khác biệt. Anh ta, còn có làm gì khác không? Cảnh sát Vương gật đầu. Không sao, anh cứ nói đi, khả năng chịu đựng của tôi vẫn tốt. Cảnh sát Lý gật đầu kể lại những chuyện đã xảy ra. Hóa ra Trương Phát không chỉ là kẻ trộm, còn là một kẻ biến thái. Trước khi anh ta phạm tội đều sẽ điều tra trước. Nếu phát hiện đối phương là phụ nữ sống một mình, sẽ trong công cụ gây án ban đầu thêm một loại thuốc nghe lời. Sau khi uống nước có tẩm thuốc sẽ mê sảng. Mặc người bài bố, sau khi hết tác dụng của thuốc, sẽ mất đi đoạn trí nhớ này. Và loại thuốc này đã bị cấm từ lâu rồi. Là Trương Phát lấy được qua một diễn đàn mua bán bất hợp pháp. Không chỉ vậy, anh ta còn thích lắp đặt camera nhìn trộm. Anh ta sẽ lên mạng thông qua việc này, thu hút sự chú ý. Còn tôi vì là hàng xóm của anh ta, ngay từ lúc nhận phòng, trở thành mục tiêu của anh ta. Vô số đêm bị anh ta lén lút mở cửa phòng tôi. Thuốc được pha vào nước mà tôi uống, sau đó trốn trong góc phòng, chờ đợi phản ứng của tôi. Thậm chí để biết nơi ở của tôi, còn lắp đặt thêm camera ở trong phòng. Không có gì ngạc nhiên khi bắt đầu từ nửa tháng trước, tôi bị đau đầu. Tôi cầm chiếc cốc giấy rỗng, vô thức bóp nó thành một quả bóng. Thực ra tôi cũng đã sớm phát hiện ra những thứ này. Ngoài việc nhìn trộm, thì còn có ai sẽ biết mọi hành động của tôi. Lúc này cảnh sát đột nhiên mở miệng. Đêm hôm trước, Trương Phát chuẩn bị lại phạm tội. Nhưng hôm đó cô không uống nước khiến anh ta không thành công. Vì vậy, anh ta đã ẩn nấp trong nhà của cô. Tôi cúi đầu nắm chặt tay, cố gắng dùng cảm giác đau làm tê liệt dây thần kinh. Thấy trạng thái của tôi không đúng, cảnh sát Vương tiến lên an ủi tôi, nhưng tôi không nghĩ vậy. Tôi không phải là người làm sai. Tôi không có gì phải buồn cả. Vẻ mặt anh ta sửng sốt, rồi nở một nụ cười. Có lẽ là thủ phạm không phải nạn nhân. Tôi gật đầu. Vậy hung thủ là ai? Trương Phát cũng đã chốt rồi. Là ai đã gửi ảnh cho tôi? Nói đến chuyện này, sắc mặt của cảnh sát Vương tối sầm lại. Theo những manh mối mà chúng tôi có, theo phán quyết sơ bộ, hung thủ rất có thể là một trong những người từng bị Trương Phát làm tổn thương. Hung thủ là tới tìm Trương Phát, nhưng đêm hôm đó anh ta lại trốn trong phòng ngủ của cô. Vì vậy, hung thủ chỉ có thể tìm bạn cùng phòng của anh ta. Hỏi ra được là Trương Phát trốn trong phòng của cô. Nhưng lúc đó Trương Phát cũng cảm nhận được nguy hiểm. Giả vờ là cư dân mạng bí ẩn gửi tin nhắn cho cô. Tuyệt đối đừng mở cửa. Về phần hung thủ vì sao không phá cửa vào, có thể là do không muốn làm tổn thương đến cô. Vì vậy, đối phương chỉ phá hủy mắt cho Trương Phát rồi bỏ đi. Sau đó cô đến đồn cảnh sát. Sau khi vụ án phát sinh, anh ta phát hiện bạn Trương Phát sợ không dám trở về nơi ở cũ. Vì vậy, dẫn dụ cô đến khách sạn. Rất có thể là chuẩn bị đe dọa cô, tống tiền, dựa trên những gì cô đã khai. Chắc là anh ta giả vờ nhân viên giao hàng không thành công, dùng dụng cụ đã chuẩn bị trước đó để mở cửa sổ đi vào. Sau khi nhìn thấy cô đi ra ngoài thì đã gửi cho cô 2 bức ảnh, chắc là muốn đe dọa cô quay lại. Tưởng cô nhận được tin nhắn rồi, nhưng không ngờ hung thủ đã để mắt đến anh ta. Những manh mối không thể lý giải trong đầu, rõ ràng trong nháy mắt. Hình đại diện màu đen ngăn tôi mở cửa. Người nhà bên cạnh ngã xuống trước cửa nhà tôi, đưa tay ra chỉ về phía nhà tôi và yêu cầu tôi ở khách sạn. Tất cả manh mối đều được sâu chuỗi lại, nhưng vẫn còn thiếu một chút. Vậy làm thế nào mà hung thủ tìm thấy Trương Phát? Cảnh sát Vương nhìn tôi. Kẻ giết người đã theo dõi cô. Tôi giật mình đứng bật dậy, tim đập mạnh. Ý anh là kẻ giết người khủng khiếp đó đã theo tôi suốt thời gian qua? Đúng vậy, hung thủ muốn báo thù Trương Phát. Phát hiện cô cũng là nạn nhân, vì vậy đã lấy cô làm mồi dụ anh ta ra ngoài. Đây là phán đoán sơ bộ của chúng tôi. Giờ Trương Phát đã chốt rồi, nhưng vì sự an toàn, tôi khuyên cô vẫn nên cẩn thận hơn. Tôi gật đầu nhưng không thể giữ được bình tĩnh. Sau khi Trương Phát chốt, không còn ai gõ cửa lúc nửa đêm nữa. Nhưng dù sao cũng là nơi có án mạng xảy ra. Tôi vẫn không thể tiếp tục sống ở đó được. Mấy ngày sau liền tìm công ty trung gian chuyển nhà. Chuyển nhà chưa đến nửa tháng, một tiếng gõ cửa dồn dập vang lên. Nhìn qua mắt mèo, người đến là cảnh sát Vương trước đó. Tôi liền đến mở cửa, nhìn thấy tôi, anh ta trao đổi vài câu. Cô Hàn, lâu rồi không gặp, nghe nói cô chuyển nhà rồi, sao không nói với tôi một tiếng? Dạo này sao rồi? Chúng tôi đến xem có gì cần giúp đỡ không? Vừa nói xong đã dẫn theo một cảnh sát khác vào nhà. Hai người họ vừa vào nhà liền nhìn đông nhìn tây, nói là giúp đỡ, càng giống như là điều tra hơn. Tôi lấy 2 chai nước, mở nắp sẵn mời họ. Cảnh sát Vương, tôi chưa bao giờ nghe nói chuyển nhà xong nửa tháng mới đến giúp. Có chuyện gì không? Xin hãy đi thẳng vào vấn đề đi. Cảnh sát Vương thấy tôi đã nói như vậy, háy mắt với cảnh sát bên cạnh. Cô Hàn, tôi cũng có ý đó. Cảnh sát phía sau lấy bút ra nhanh chóng ghi chép. Hung thủ đã chốt rồi. Mắt tôi mở to, vẻ mặt kinh ngạc nhìn anh ta. 3 ngày trước, chúng tôi đã xác định được thân phận của hung thủ. Bên điều tra đã tìm thấy chỗ ở của anh ta, chuẩn bị nhưng phát hiện hôm đó hung thủ không có ở nhà. Cho đến ngày hôm sau phát hiện anh ta đã 44 ở bên bờ sông. Cảnh sát Vương bình tĩnh nói xong, anh ta vẫn cứ quan sát vẻ mặt của tôi. Những ngày này, họ còn điều tra được bạn cùng phòng của Trương Phát là Trần Khánh,
là một nhân viên văn phòng bình thường, ra thế không tồi. Anh ta và Trương Phát quen biết nhau khi chơi game. Theo lý thuyết, mối quan hệ giữa hai người này không có khả năng thân mật, nhưng trên thực tế họ có quan hệ gần gũi. Thậm chí còn thường xuyên cho anh ta tiền để tiêu. Điều này rõ ràng là không bình thường. Cảnh sát đồng ý rằng điều này là không hợp lý, cho nên điều tra sâu hơn mới biết được vài năm trước họ đã cùng nhau phạm tội. Sau đó Trần Khánh rửa tay gác kiếm. Trương Phát thì lấy chứng cứ phạm tội để tống tiền Trần Khánh. Sau đó bị buộc phải tham gia vào vụ bắt cóc với Trương Phát. Trong đó có một cô gái bị họ bắt nạt. Sau đó đăng tải những gì mình phải chịu đựng lên mạng. Nhưng đáp lại cô ấy không phải là công lý, mà là ánh mắt khác thường của mọi người. Đối mặt với những lời chỉ trích, lại để lại một câu: người sai luôn là hung thủ, chưa bao giờ là nạn nhân. Cô gái liền rời đi. Đây là lời nhắn cuối cùng của cô ấy trên thế giới này. Trong phòng chỉ còn lại tiếng hít thở. Sau một thời gian dài, cảnh sát Vương lại mở miệng. Cô gái đó tên là Chân Chân, là bạn thân của cô. Cô không có gì để nói sao? Tôi gật đầu. Đúng vậy, lâu rồi không nghe thấy cái tên đó nữa. Thật là khiến con người ta hoài niệm. 2 giờ sáng, tôi ở nhà một mình. Một thông báo yêu cầu kết bạn bật lên. Ghi chú nói ở ngoài nhà có người. Đừng mở cửa. Nhìn ảnh đại diện thuần đen của đối phương, tôi không thể không lẩm bẩm. Hơn nửa đêm làm trò đùa này. Đồ thần kinh. Vừa chuẩn bị từ chối, tiếng gõ cửa bỗng vang lên. Tôi toát mồ hôi lạnh, bởi vì tôi luôn cảm thấy tiếng gõ cửa như phát ra từ bên trong. Nhìn thấy tâm trạng của tôi không có chút biến động nào, cảnh sát Vương lớn tiếng chất vấn. Kẻ giết 2 người. Đó là người cha thật sự Lưu Lâm, con cô sống cạnh Trương Phát. Là liên thủ muốn báo thù cho Chân Chân sao? Rốt cuộc cô còn giấu điều gì nữa? Cảnh sát bên cạnh ghi lại hơi dừng tay. Căng thẳng nhìn tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn thẳng vào mắt cảnh sát Vương. Tôi thật sự không biết, nếu không phải các anh nói cho tôi biết, tôi còn không biết kẻ giết người là ai. Cảnh sát Vương nói giọng nghiêm túc. Đừng ngụy biện, chúng tôi đã tìm ra manh mối. Trước khi chết, ông ta đã đến tìm cô. Đột nhiên ném 2 bức ảnh lên bàn trà. Tôi cầm ảnh lên và quan sát cẩn thận. Trong ảnh, một người đàn ông mặc áo khoác đứng trên phố. Thời gian hiển thị 2:30, cái còn lại là 3:20. Cảnh sát Vương sắc mặt nghiêm túc nói. Camera giám sát cho thấy, cha của Chân Chân sáng sớm ngày tự tử đã xuất hiện trên đường phố gần chỗ cô ở, hơn 3 giờ mới đi ra, rồi ra bờ sông. Bằng chứng ở đây. Cô còn gì để nói nữa? Hãy cho tôi biết, trong khoảng thời gian đó, giữa các người đã có chuyện gì đã xảy ra. Tôi không biết anh đang nói gì. Hơn nữa, ông ấy có thể chỉ đi ngang qua. Không thể nào. Cảnh sát Vương ngắt lời tôi, nhìn tôi đầy hoài nghi. Tôi vô tình liếc nhìn bàn trà. Không ngờ lại bị cảnh sát ghi chép ở bên cạnh chú ý tới. Sau đó sờ soạng các mặt của bàn trà. Tìm thấy một vết nứt ở cạnh bàn trà. Sau đó thì thầm báo cáo với cảnh sát Vương. Cảnh sát Vương, anh xem dấu vết này giống như vừa mới chạm vào. Có gì đó không ổn. Mắt cảnh sát Vương lập tức sáng lên. Nhìn tôi nói. Cô Hàn, có thể xem sau đầu của cô một chút được không? Tôi liền vội vàng đưa tay che đầu. Không được. Nhìn thấy tôi trông rất lo lắng, phản ứng quá lớn. Cảnh sát Vương đã có ý tưởng trong lòng. Fabi đã kiểm tra qua rồi. Cha của Chân Chân bị chết đuối. Trên người không có vết thương nào khác. Đập vào bàn trà là cô phải không? Ông ấy đến tìm cô. Cũng là bởi vì cái này mới chọn 44. Đầu tôi càng lúc cúi càng thấp. Trong trường hợp này tôi chỉ có thể nói sự thật. Phải, ông ấy đã đến tìm tôi đêm hôm trước. Tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên. Mở cửa ra, phát hiện đó là ba của Chân Chân. Thế là liền mở cửa. Không ngờ vừa mở cửa, ông ấy dùng dây thừng siết cổ tôi. Tôi cố gắng phản kháng, đập vào bàn trà. Vừa lúc lấy được cây kéo trên bàn trà, nên tôi đặt cái kéo lên cổ ông ấy, buộc ông ấy buông tay, dùng kéo ép ông ấy đi ra khỏi cửa. Tôi không biết sau đó ông ấy đã làm gì. Sau khi nghe tôi nói, cảnh sát Vương nhíu mày. Cô với ông ấy không thù, không oán. Tại sao ông ấy lại muốn hại cô? Có thể là vì ngày Chân Chân bị bắt tôi đã ở đó. Thời gian quay lại mấy năm trước. Lúc đó tôi và Chân Chân làm cùng một công ty. Hôm đó công ty tổ chức tiệc đến rạng sáng mới kết thúc. Tôi và Chân Chân đi qua con hẻm chuẩn bị về nhà thuê. Đột nhiên từ phía sau có 2 bóng người nhào đến. Đừng nhúc nhích, nếu không tôi sẽ giết các người. Người đàn ông khống chế Chân Chân, rút ra một con dao, đè lên cổ cô ấy. Tôi hoảng sợ, run rẩy nói, tha cho chúng tôi đi, tôi sẽ đưa tiền cho anh. Không ngờ lại bị bọn cướp lại tát vào mặt. Đánh mạnh đến mức trước mắt tôi đầy sao. Ông đây cả người lẫn tiền đều muốn. Thành thật một chút cho ông. Một đôi tay to xở máu trên người tôi. Tôi đã từ bỏ đấu tranh. Ngay lúc đó, ở ngã tư có ánh đèn xuất hiện. Chân Chân lớn tiếng hét lên. Thế là bọn cướp đối với Chân Chân là một trận tay đấm chân đá. Vì muốn thu phục Chân Chân, một tên cướp khác cũng đến giúp. Đột nhiên bên tôi sạch sẽ, thấy không ai để ý đến tôi. Tôi quay người bỏ chạy. Phía sau là tiếng bước chân dồn dập. Tôi không dám quay đầu lại, cho đến khi chạy ra khỏi con hẻm, bọn cướp không đuổi theo nữa. Sau này khi tôi dẫn người đến đi tìm Chân Chân,
thì cô ấy đã mất tích rồi. Tôi lang thang trong con hẻm, không dám tưởng tượng đã chuyện gì đã xảy ra với cô ấy. Vài ngày sau cô ấy quay lại. Tôi nhìn cô ấy, phát hiện trong mắt cô ấy có nỗi buồn vô tận. Đó là lần cuối chúng tôi gặp nhau. Cảnh sát Vương cúi đầu, sờ cằm. Tại sao cô không nói về chuyện này? Cha của Chân Chân nghĩ rằng cô đã bỏ rơi Chân Chân, vì vậy có ác cảm với cô. Nhưng ông ấy cũng không có lý do gì để tự sát. Tôi thở dài. Bây giờ các anh đã xác định rằng ông ấy tự tử. Tại sao lại đưa ra cáo buộc lên người tôi? Bởi vì không có bằng chứng để chứng minh. Cuộc trò chuyện cứ kết thúc như vậy. Lúc rời đi, cảnh sát Vương không quên để lại lời nhá. Một người đàn ông làm mọi thứ có thể để tránh bị bắt, không thể tự tử đột ngột như vậy được. Đóng cửa lại, tôi thở phào nhẹ nhõm, khóe miệng gợi lên một nụ cười. Ngày hôm sau, tôi mang một bó hoa đến thăm mộ của Chân Chân. Tôi đến gần cô ấy, thì thầm nói, những kẻ bắt nạt cậu đã gặp báo ứng, còn những kẻ bắt nạt tớ, cậu cũng sẽ đồng ý để tớ báo thù. Chính là lúc này, phía sau có tiếng bước chân chuyển đến. Kẻ bắt nạt cô mà cô nói chính là ba của Chân Chân đúng không? Một bóng người xuất hiện trong mưa. Tôi đã đến quê cô, nghe một số tin đồn, cha của Chân Chân đã từng bắt nạt cô phải không? Đầu tôi quay cuồng, không kiên nhẫn nói. Tôi không hiểu anh đang nói gì, đừng quấy rầy tôi nữa. Anh ta nắm lấy tay tôi, ngữ khí kích động. Cô không chỉ trả thù cho Chân Chân, mà còn là báo thù cho chính mình, đúng không? Cảm xúc của tôi bùng nổ ngay lập tức. Vậy thì sao? Tôi muốn trả thù, nhưng một người phụ nữ yếu đuối như tôi có thể làm được gì? Người hại Chân Chân chính là hai tên xúc sinh kia. Hơn nữa trên camera giám sát không phải đã thấy ông ta tự tử rồi à? Không liên quan gì đến tôi cả. Lần sau có nghi ngờ tôi, thì hãy tìm ra bằng chứng có ích đi. Thời gian như bị tạm dừng. Sau một tiếng sấm sét, cảnh sát Vương quay lưng bỏ đi. Kể từ đó, cảnh sát Vương không đến tìm tôi nữa. Cuộc sống của tôi dần dần bình tĩnh lại. Cho đến một ngày, tôi nhìn thấy vụ án của Trương Phát ở trên mạng. Mới biết chuyện này đã kết thúc với tuyên bố tự tử của Lưu Lâm. Kế hoạch trả thù được tính toán từ lâu này đã kết thúc thành công. Trong những năm qua, tôi đã sử dụng mọi thứ có sẵn xung quanh mình. Cuối cùng cũng khiến hai người Trương Phát phải trả giá khi mọi người đào sâu vào vụ án. Nhiều cư dân mạng kể câu chuyện của họ trên mạng, đốt cháy ngọn lửa bên trong nạn nhân. Tôi mở điện thoại ra, để lại một dòng chữ, đừng cố làm hại người khác, nếu không hậu quả sẽ tìm đến bạn. 2 năm sau, tôi lại bị triệu tập đến đồn cảnh sát, thì ra vị cảnh sát kia đã trở nên trầm tĩnh hơn rất nhiều, hỏi tôi với vẻ mặt nghiêm túc. Diễn đàn Xích Thủy là do cô xây dựng phải không? Tôi gật đầu. Kể từ vụ án đó, diễn đàn Xích Thủy lặng lẽ ra đời. Nạn nhân sẽ ghi lại những gì đã xảy ra với họ. Phía sau đó là một tổ chức sẽ chọn ngẫu nhiên thủ phạm trong câu chuyện, trả thù họ. Có một bài đăng trên trang web nói rằng mình đã bị xâm hại. Mấy ngày sau khi đăng bài, kẻ xâm hại đã chết. Chuyện này có liên quan gì đến cô hay không? Tôi tỏ ra ngạc nhiên. Đó thật sự là tin tốt, nhưng nó không liên quan gì đến tôi. Vậy tại sao vào ngày xảy ra vụ việc, cô lại đi tàu cao tốc đến thành phố của người chết? Tôi chỉ là một họa sĩ minh họa, đến đó đổi gió không phải rất bình thường sao? Vậy tranh đâu? Tôi cười thành tiếng. Đó không phải đã nằm trong tay anh rồi sao?